Đăng ký theo dõi kênh để xem thêm nhiều video mới hơn, giúp mình đạt 1000 subscribe nhé. Game Liên minh huyền thoại phiên bản mobile sắp lên sóng, đại sứ Quảng Bá sẽ chọn một trong hai người, La Vân Hy hoặc Trương Bân Bân. Tính đến hiện tại, thời của La Vân Hy vẫn chưa hoàn toàn tới, nhưng ở trong giới, cậu ấy vẫn nhận được những đãi ngộ khá tốt, chỉ cần cậu ấy nắm bắt được cơ hội đại bạo, thời của cậu ấy sẽ đến thôi. Cho dù như vậy, với tình hình như vậy thì rất khó, vẫn là chờ thời cơ thôi. Hiện giờ La Vân Hy chủ yếu dẫn người mới, không hợp tác với nhiều nữ diễn viên thực lực mà chủ yếu là các sao nữ không hot bằng anh ấy. Lịch trình của anh ấy được sắp xếp vô cùng đơn giản, chủ yếu là vào đoàn quay phim hoặc tham gia hoạt động thương hiệu. La Vân Hy không có quá nhiều yêu cầu đặc biệt nên các thương hiệu rất thích hợp tác cùng anh ấy. Hiện anh ấy đang đàm phán một show giải trí, sau đó còn mời cả Trần Phi Vũ. Hiện hai bên vẫn chưa quyết định có nhận lời tham gia show này hay không. La Vân Hy và Trần Phi Vũ sẽ cùng nhận một show thực tế. Các blogger đã được liên hệ sẵn sàng, đoàn đội hai bên cũng bật đèn xanh chờ sẵn. Nữ chính Ngự Giao Ký đã được Hoa Sách sớm xác định là địch lệ nhiệt ba. Trước đó Tencent muốn đầu tư bộ phim này trở thành nhà sản xuất, đem tài nguyên nam chính giao cho La Vân Hy mà Tencent đang nâng đỡ. Nhưng Hoa Sách rất coi trọng bộ phim này, từ chối giao quyền sản xuất cho Tencent. Cuối cùng bản quyền sản xuất được Youku dưới trướng Ali cầm lấy. Nam chính cuối cùng xác định là Nhậm Gia Luân có hợp tác phim ảnh với Hoa Sách. Ngày 20 tháng 12 địch lệ nhiệt ba cũng sẽ tham dự Tinh Quang Đại Thưởng của Tencent. Bộ phim Kế hoạch nguồn nhịp tim do Tống Thiến và La Vân Hy đóng chính ban đầu xác định là lên đài truyền hình, nhưng vì liên quan đến đề tài nên phải chiếu trên mạng. Ngày 1 tháng 11 tại lễ trao giải Văn Vinh, Vương Khải dựa vào Thanh Bình Nhạc nhận được giải thưởng nam chính xuất sắc nhất, Triệu Lộ Tư dựa vào Trần Thiên Tiên trong lời đồn nhận được giải thưởng nữ diễn viên chính xuất sắc nhất. Điều thú vị diễn ra sau lễ trao giải là khán giả đều nghĩ Vương Khải bị Triệu Lộ Tư kéo xuống. Có người còn cho rằng Vương Khải đã lâu tới độ nhận giải cùng Triệu Lộ Tư. Tình hình của Triệu Lộ Tư gần đây cũng không được ổn lắm, cô ấy và bạn cô ấy liên tục lên hot search, sau đó Vu Chính lại ngầm ám chỉ hạ thấp Triệu Lộ Tư, nói cô ấy thiếu thông minh, đoàn đội yếu kém, dường như ngầm xác nhận việc đoàn đội cô ấy hút máu tiêu chiến. Đoàn đội Triệu Lộ Tư ngược lại cho rằng đây là biểu hiện cô ấy rất hot, còn nam nghệ sĩ bắt đầu cố ý né cô ấy, sợ bị thành đối tượng cọ nhiệt. Vương Khải cũng vậy, sau khi cùng nhận giải lên hot search anh ấy đã chi tiền để Sina ém tin xuống, anh ấy cũng sợ bị lâu cùng Triệu Lộ Tư. Đại diện của Triệu Lộ Tư cũng là đại diện của Lý Nhất Đồng. Lý Nhất Đồng thì debut từ phim Vu Chính. Vu Chính là kiểu người hai mặt, đăng một bài dài nhìn qua thì có vẻ như là bảo vệ Triệu Lộ Tư thế nhưng thực chất chính là cọ nhiệt độ. Phải biết rằng trước đó không lâu Vu Chính còn ẩn ý mỉa mai Triệu Lộ Tư là trà xanh. Hiện giờ thái độ của Vu Chính đối với Triệu Lộ Tư chính là đánh một cái xong cho một viên kẹo. Vu Chính muốn hợp tác với Triệu Lộ Tư nhưng lại bị Triệu Lộ Tư từ chối. Vu Chính luôn luôn sĩ diện hão, trong bài đăng kia chính là đang ám chỉ Triệu Lộ Tư, chờ cô ấy hồi tâm chuyển ý. Thế nhưng phía Triệu Lộ Tư thì lại xem thường mấy bộ phim chế tác nhỏ của Vu Chính. Mục tiêu của Triệu Lộ Tư là trở thành Triệu Lệ Dĩnh tiếp theo, nếu cô ấy đi con đường như hiện giờ, nhiệt độ sẽ ngày càng cao, nhưng cơ hội để có được những tác phẩm khiến người khác phải tâm phục khẩu phục e rằng hơi khó. Đoàn đội Triệu Lộ Tư hiện tại rất sốt ruột, gần đây liên tục lên hot search khiến người chán ghét, rất nhiều chuyện trong quá khứ bị lật lại, liên tiếp bị tổn thất, nhiều chế tác nhỏ nhảy ra cọ nhiệt. Đoàn đội cô ấy đã đi tìm nền tảng để đóng phí bảo hộ, yêu cầu triệt hot search nhưng nền tảng vẫn chưa đồng ý. Tuy Triệu Lộ Tư sao tác thất bại, mất không ít hào cảm, nhưng tài nguyên không hề ảnh hưởng, dù sao cô ấy ký với ngỗng rồi, phim Sủng Ngọt vẫn cứ xong, bộ này lại có bộ khác. Đoàn đội của Triệu Lộ Tư đã được thay máu sau khi cô ấy hot lên, nhưng họ quá kiêu ngạo khiến cô ấy làm mất lòng cả đối tác lẫn đồng nghiệp. Công ty đang muốn thay máu lại đoàn đội cho cô ấy. Lẽ ra Đường Yên đã đàm phán thành công một bìa tạp chí nhưng phía Tống Thiến đã dựa vào quan hệ giành được, đã vậy phía tạp chí còn muốn dùng trang phục, bối cảnh vốn dành cho Đường Yên đẩy qua cho Tống Thiến. Ở trong giới, Đường Yên có mối quan hệ rất tốt với Hồ Ca, Lưu Diệc Phi, Lưu Thi Thi, nhưng quan hệ với Dương Mịch từ lâu đã rạn nứt. Thế nhưng trước đây cả hai quả thật là bạn thân của nhau. Yến Vân Đài lên sóng bất ngờ khiến không ít người ghen ghét với Đường Yên, vì bộ phim gây tranh cãi về vấn đề kịch bản, diễn xuất cùng với tạo hình thiếu nữ ngốc bạch ngọt của Đường Yên và Sa Thi Mạn cũng gây tranh cãi nhưng độ bàn luận khá cao. Điều này đối với Đường Yên cũng không quá xấu. Rating bộ phim mới của Đường Yên rất tệ, so với bộ phim của Lưu Thi Thi còn tệ hơn nữa còn có rất nhiều vấn đề như lồng tiếng. Nội dung còn có ghép cảnh thế thân. Đoàn đội Lưu Thi Thi đã nắm lấy cơ hội, tiếp tới sẽ tung ra các bài viết đại khái vô tình hạ Đường Yên nâng cao chính mình. Tỷ lệ xem đài của Yến Vân Đài do Đường Yên đóng chính chỉ có 0,53%. Rất nhiều cư dân mạng đang chế giễu vấn đề lồng tiếng, kịch bản, cắt xén hình ảnh thế thân, nhưng nói thật chuyện này cũng không thể trách cô. Cô ký hợp đồng phim vào tháng 1-2, vào tổ rồi mới mang thai, lúc này hợp đồng cũng đã ký cũng đã khai máy, muốn rời khỏi bộ phim,
không chỉ có cô mà bên đoàn phim cũng sẽ tổn thất vô cùng nặng nề, chỉ có thể kiên trì đóng tiếp. Đường Yên đã bỏ ra số tiền với 6 con số để mua rating cho bộ phim Yến Vân Đài. Đường Yên sẽ không hợp tác cùng Sa Thi Mạn, bởi vì cô ấy thấy nữ diễn viên kia đã cướp hết hào quang của cô ấy. Thậm chí Đường Yên còn nghi ngờ Sa Thi Mạn cố ý nhận bộ phim đó nhằm đạp lên mình leo lên. Có một bữa tiệc tối mời Dương Mịch và Đường Yên, hai người đã đồng ý rồi, phía tổ chức còn xếp chỗ cho hai người bên cạnh nhau, là một trong những tiểu hoa trong lứa 1985. Nhưng đã rất lâu rồi Đường Yên không có lấy một tác phẩm tốt, tuy diễn xuất vẫn bị cười chê nhưng tài nguyên không bị ảnh hưởng lắm. Trước đó đã có tin cùng Hồ Ca tham gia vào đại IP chế tác Phồn Hoa của đạo diễn Vương Gia Vệ. Chuyện Hạ Rơi là chuyện về Tiêu Chiến và Vương Nhất Bác, khiến fan Tiêu Chiến nổi giận vì Tiêu Chiến bị nữ tính hóa nên đã report chuyện và đánh sập trang web AO3, khiến cho Tiêu Chiến bị cộng đồng mạng tẩy chay và phải dừng hoạt động một thời gian. Gần đây trên mạng đột nhiên lan truyền một danh sách một loạt các số điện thoại được cho là của nhân viên phòng làm việc Tiêu Chiến. Các số điện thoại này chưa được xác thực là của nhân viên phòng làm việc Tiêu Chiến thật hay không. Từ một trong các số điện thoại trên, cư dân mạng đã tìm ra mối liên hệ giữa một người được cho là nhân viên phòng làm việc Tiêu Chiến có tên Trương Tinh chính, là tác giả Hạ Rơi. Có người tìm số điện thoại của Trương Tinh trên Double, phát hiện tên tiếng Anh của Trương Tinh là Melody, mạch nhạc địch Tiểu Mạch. Tác giả của Hạ Rơi là mạch nhạc địch địch, rất có thể chính là Trương Tinh. Double tìm được bằng số điện thoại của Trương Tinh là Trinh_28_ Trinh đã đăng ký tài khoản Double 143 Melody Trang. ID email là mạch nhạc địch địch chuyển thành fan only Tiêu Chiến. Từ những điểm trùng hợp phía trên, cư dân mạng cho rằng Trương Tinh chính là tác giả của Hạ Rơi hoặc là người đứng sau Hạ Rơi, nên có người nghi ngờ sự kiện này do phía Tiêu Chiến tự biên tự diễn. Vừa xong Trương Đinh, người đại diện phòng làm việc của studio Tiêu Chiến đã chính thức lên tiếng, có thể có cả 100.000 người trùng tên với tôi, mấy người đổi tên hết cho tôi đi. Chỉ có mình tôi được dùng cái tên Trương Tinh này, nếu không thì cái nồi này tôi không đổi thay mấy người đâu, tôi có quyền truy cứu vụ này theo pháp luật, từ chối việc tiếp tục tung tin đồn.